Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Ali, bé Hakan đã có mặt ở đây từ rất sớm. Bởi Sakina hôm nay cảm thấy không được khỏe. Cô phải đến bệnh viện để kiểm tra sức khỏe, nên đành gửi Hakan cho cha ruột của cậu bé là Ali chăm sóc. Dù giữa Sakina và Ali đã có nhiều thay đổi, dù mỗi người đều đã có một cuộc sống riêng, nhưng khi Hakan cần được chăm nom, Ali vẫn là người cha mà Sakina có thể tin tưởng. Cậu bé được đưa đến nhà từ sáng, và Ali cũng vui vẻ đón con. Có lẽ với anh, được ở gần Hakan, được nhìn con chơi, được tự tay chăm sóc con, luôn là một niềm vui rất đặc biệt. Nhưng trong căn nhà hôm nay, không chỉ Hakan cần được để ý, Parisa cũng nói rằng cô cảm thấy không khỏe. Ali nghe vậy liền đề nghị đưa cô đến phòng khám. Ban đầu, Parisa nhất quyết không chịu đi. Có lẽ cô đang mệt, cũng có thể cô không muốn phải ra ngoài trong lúc cơ thể không ổn. Nhưng Ali vẫn kiên nhẫn khuyên can. Anh không muốn Parisa ở nhà chịu đựng một mình, nhất là khi cô đang mang thai. Sau một hồi được Ali nài nỉ, Parisa cuối cùng cũng miễn cưỡng đồng ý đi khám. Một lúc sau, trước khi rời khỏi nhà, Ali cùng bà Hilda bước ra sân xem lại chuồng gà. Nhưng vừa đến gần, bà Hilda đã phát hiện một cảnh tượng khiến bà vô cùng xót xa. Một con gà vừa bị cắn, lông của nó rụng gần hết. Bà Hilda vội gọi Ali. Ali, lại đây xem mấy con gà này đi. Lông của nó rụng hết rồi. Chú chó Husky đã cắn chết con gà này. Lông gà rụng hết cả rồi. Nghe bà Hilda nói, Ali cũng không khỏi bực bội. Bởi đàn gà không chỉ là vật nuôi trong sân, chúng là công sức của bà Hilda, là những quả trứng cho bữa cơm hàng ngày, là niềm vui nhỏ mà bà vẫn luôn chăm chút từng ngày. Ali nói rằng chú chó Husky có lẽ không nên tiếp tục ở lại đây, bởi nó không chỉ làm hại gà trong nhà, mà trước đó còn từng gây phiền phức cho cả gà của hàng xóm. Ali nói chú chó ấy lúc nào cũng chỉ biết ăn. Nếu cứ để tình trạng này tiếp diễn, đàn gà và khu vườn nhỏ của hai bà cháu sẽ khó được yên ổn. Sau đó, Ali cùng bà Hilda đưa Parisa đến phòng khám. Một lúc sau, mọi người đã đến nơi. Vì đây là phòng khám do nhà nước quản lý, nên việc quay phim bên trong bị hạn chế rất nhiều. Ali và bà Hilda thì ở bên Parisa, để cô không phải một mình trong lúc đang mệt. Một thời gian sau, Parisa được truyền dịch. Khi rời khỏi phòng khám, trên tay cô vẫn còn cầm chai truyền. Ali cẩn thận đưa mọi người trở về nhà nghỉ ngơi. Về đến nơi, Ali giúp Parisa treo chai truyền lên cao. Bởi tay trái của cô đang được truyền dịch, nên mọi sinh hoạt đều trở nên bất tiện. Một việc nhỏ cũng khó tự làm. Vì vậy Ali phải giúp đỡ cô từng chút một. Dù giữa hai người vẫn còn những mâu thuẫn chưa thể giải quyết, nhưng trong lúc Parisa không khỏe, Ali vẫn không thể bỏ mặc. Anh vẫn phải lo, vẫn phải để ý, vẫn phải cố gắng chăm sóc cho vợ và cho đứa bé mà cô đang mang trong lòng. Trong những ngày gần đây, Ali nghe nói xung quanh đang có một loại virus mới khiến nhiều người bị mệt, đau họng và dễ lây cho nhau. Vì thế anh liên tục nhắc mọi người phải cẩn thận. Bà Hilda cũng đang bị đau họng nhẹ. Ali khuyên bà hạn chế tiếp xúc gần với nhiều người, để tránh khiến cơ thể thêm mệt hoặc làm bệnh tình nặng hơn. Sau đó, Ali hướng dẫn bà Hilda dùng chai thuốc xịt theo cách đã được chỉ dẫn. Anh nhắc bà hít thở chậm, giữ môi khép kín để dùng thuốc đúng cách. Ali cũng dặn rằng lúc đầu bà có thể hơi chóng mặt hoặc khó chịu, nhưng cần nghỉ ngơi một chút và theo dõi cơ thể cẩn thận. Có lẽ trong căn nhà này, Ali đang phải lo cho quá nhiều người cùng một lúc.
lo cho Parisa đang không khỏe, lo cho Hakan bị cảm nhẹ, lo cho bà Hilda đau họng, lo cho đàn gà vừa bị Husky làm hại, và còn lo cả những công việc dang dở ngoài sân. Một lúc sau, Ali cùng bà Hilda lại bước ra ngoài tiếp tục làm việc. Ali nói rằng chiều nay người thợ sẽ đến. Có lẽ anh vẫn đang chờ thợ phụ giúp hoàn thiện những phần còn lại của bể bơi hoặc công việc xây sửa trong sân. Nhưng trước khi bà Hilda chạm vào những thùng xi măng, Ali đã vội nhắc bà phải thật cẩn thận. Anh nói, bà để cháu làm. Trong xi măng có nhiều mảnh kính vỡ. Bà Hilda cũng lập tức nhắc lại, con cũng cẩn thận mảnh kính, đừng để bị thương. Đó là một lời nhắc rất nhỏ, nhưng lại chứa đựng sự lo lắng của một người bà dành cho Ali. Bởi bà biết Ali luôn muốn tự mình làm hết mọi việc. Nhưng đôi bàn tay của anh cũng có thể bị thương. Và một vết thương nhỏ trong lúc nhà đang có quá nhiều người ốm mệt cũng có thể khiến mọi thứ thêm rối ren. Một lúc sau, Ali và bà Hilda quay trở vào nhà. Hakan lúc này vẫn hơi cảm nhẹ. Ali lấy thuốc cho con uống. Parisa nhìn thấy vậy liền hỏi, không bật điều hòa à? Ali đáp, không được, Hakan bị cảm nhẹ. Để thằng bé thở một chút đã. Có lẽ Ali lo luồng khí lạnh sẽ khiến Hakan khó chịu hơn. Anh chỉ muốn con trai được nghỉ ngơi trong không gian dễ chịu nhất có thể. Căn nhà hôm nay có quá nhiều nỗi lo. Nhưng giữa tất cả những rối bời ấy, Ali vẫn đang cố gắng làm từng việc một, chăm Parisa, lo cho Hakan, ở bên bà Hilda, và gìn giữ căn nhà này bằng những hành động nhỏ bé nhất. Có lẽ cuộc sống gia đình không phải lúc nào cũng là những ngày bình yên. Đôi khi, nó là những ngày người này ốm, người kia mệt. Là những lúc mọi kế hoạch phải tạm dừng. Là khi một người phải gánh nhiều trách nhiệm hơn bình thường. Nhưng chỉ cần vẫn còn người biết quan tâm, biết lo lắng và không quay lưng với nhau, thì căn nhà ấy, dù còn nhiều thiếu thốn, vẫn có thể giữ được hơi ấm của một gia đình. Một lúc sau, giữa lúc căn nhà của Ali vẫn còn đầy những công việc dang dở, bên ngoài bỗng vang lên tiếng gõ cửa. Ali bước ra ngoài xem, và người đứng trước cổng là Sakina, có lẽ ngay sau khi đi khám xong. Sakina không thể yên tâm trở về nhà nghỉ ngơi, bởi trong lòng cô vẫn luôn nghĩ đến Hakan. Cậu bé đang bị cảm nhẹ. Dù Ali là cha ruột của Hakan, dù bà Hilda cũng luôn ở bên chăm sóc cho cậu bé, nhưng với một người mẹ, chỉ cần con hơi mệt một chút thôi, trong lòng đã đứng ngồi không yên. Sakina vừa nhìn thấy Hakan, ánh mắt cô lập tức dịu lại. Cô bước vào nhà, muốn xem con trai đang thế nào. Ali cũng nói với Sakina rằng Hakan đã được bác sĩ kiểm tra. Anh nhắc, bác sĩ đã khám cho Hakan rồi. Thằng bé phải uống thuốc. Hakan phải uống siro. Cô nên cho thuốc vào thức ăn của thằng bé. Đó là lời dặn rất thực tế, bởi trẻ nhỏ thường không thích uống thuốc. Một thìa siro có thể khiến các con nhăn mặt, quấy khóc, thậm chí nhất quyết không chịu nuốt. Vì vậy, Ali chỉ mong Sakina có thể cho thuốc vào đồ ăn, để Hakan dễ uống hơn. Bác sĩ đã dặn rằng cậu bé cần uống nhiều nước, để cơ thể nhanh hồi phục hơn. Sakina nâng chiếc cốc nhỏ, nhẹ nhàng dỗ con uống từng ngụm. Hakan vẫn còn mệt, nhưng khi có mẹ ở gần, cậu bé dường như yên tâm hơn. Một lúc sau, bà Hilda mang trà ra mời Sakina. Giữa một ngày ai cũng đang mệt, một tách trà là sự quan tâm rất giản dị. Ali nhìn Sakina. Anh cũng muốn cô ở lại ăn trưa, bởi Sakina vừa đi khám, lại vừa lo cho Hakan. Có lẽ Ali nghĩ rằng cô cần ăn một bữa cơm, cần nghỉ ngơi trước khi bế con trở về. Nhưng lời mời ấy lại khiến Parisa không vui. Từ trong nhà, gương mặt Parisa dần trở nên nặng nề. Parisa không muốn Sakina ở lại ăn trưa. Cô không muốn phải ngồi chung một mâm cơm, trong khi trong lòng mình vẫn còn quá nhiều nghi ngờ và bức bối. Parisa yêu cầu Sakina nên rời đi. Không khí trong nhà lập tức trùng xuống.
Ali nghe vậy liền bảo Parisa bình tĩnh lại. Anh nói, Sakina là người nhà. Cứ để cô ấy ở lại ăn trưa rồi hẵng đi. Có lẽ với Ali, Sakina không còn là vợ, nhưng cô vẫn là mẹ của Hakan. Và hơn hết, Sakina vừa đến đây vì lo cho con trai. Parisa vẫn không đổi ý. Cô không muốn Sakina ngồi lại trong nhà, không muốn Sakina dùng bữa cùng mọi người, không muốn khoảng cách giữa cô và Ali lại bị phủ kín bởi bóng dáng của quá khứ. Sakina lặng người một lúc. Có lẽ cô đã quá mệt để tiếp tục đứng giữa những căng thẳng này. Cô không muốn vì mình mà Hakan phải nghe thêm tiếng cãi vã. Cũng không muốn căn nhà của Ali trở thành nơi mọi người tiếp tục tổn thương nhau. Cuối cùng, Sakina nhìn Parisa rồi nói, Parisa, cô thật quá hẹp hòi. Tôi sẽ không làm phiền cô nữa. Tôi phải đi đây. Giọng Sakina không quá lớn, nhưng nghe trong đó có sự chán chường, có sự tự trọng, và có cả nỗi buồn của một người chỉ muốn đến thăm con, nhưng cuối cùng lại phải rời đi trong bầu không khí nặng nề. Sakina bế Hakan lên. Cậu bé vừa mới đỡ mệt một chút, lại theo mẹ rời khỏi căn nhà của cha mình. Bà Hilda lặng lẽ đi theo. Bà mở cửa giúp Sakina. Có lẽ bà hiểu cả hai phía. Hiểu Parisa đang bất an, hiểu Sakina đang tổn thương, và cũng hiểu Ali đang bị kéo căng giữa những người mà anh đều muốn gìn giữ. Khi Sakina đã rời khỏi nhà, Ali không thể tiếp tục im lặng. Anh quay sang Parisa, giọng đầy tức giận. Parisa, sao lại cãi nhau với Sakina? Cô không để Sakina ở lại ăn trưa được sao? Parisa chỉ đáp, Sakina không nên đến đây. Câu nói ấy khiến Ali càng mệt mỏi. Bởi Sakina không đến để gây chuyện. Cô đến vì Hakan. Cô đến ngay sau khi đi khám bệnh, chỉ để nhìn con trai một chút, cho con uống nước và hỏi thăm sức khỏe. Nhưng mọi chuyện vẫn trở thành một cuộc tranh cãi. Đến giờ ăn trưa, Parisa mời Ali vào ăn cơm. Nhưng Ali vẫn còn giận. Anh không muốn ăn. Có lẽ không phải vì bữa cơm, mà vì trong lòng anh vẫn còn quá nhiều sự bức bối. Anh cảm thấy Parisa không hiểu mình, không hiểu vì sao Sakina cần được tôn trọng, không hiểu vì sao Hakan không nên bị kéo vào những mâu thuẫn của người lớn, và cũng không hiểu vì sao đôi khi chỉ cần nhường nhau một chút, căn nhà đã có thể bớt đi rất nhiều căng thẳng. Sau đó, Ali bước ra ngoài sân làm việc. Có lẽ khi tâm trí quá rối bời, làm việc là cách duy nhất khiến anh không phải tiếp tục nghĩ về cuộc cãi vã vừa rồi. Anh tranh thủ trộn xi măng, bởi một lát nữa, người thợ sẽ đến. Ali vẫn còn công việc dang dở ở bể bơi, và cả phòng tắm đã xuống cấp từ lâu. Phòng tắm thường bị đọng nước, nên nhà có chỗ không thoát nước được. Khi cả nhà dùng nước nhiều, khu vực ấy càng trở nên bất tiện. Ali hiểu rằng một mái nhà không chỉ cần đẹp, mà còn phải an toàn, sạch sẽ và thuận tiện cho mọi người sinh hoạt. Một lúc sau, người thợ xây cũng đến. Ông là người có nhiều kinh nghiệm. Chỉ cần nhìn qua, ông đã biết phần nào cần sửa, phần nào cần xử lý trước. Ali cùng người thợ bắt tay vào tiếp tục lát gạch phía trên bể bơi. Từng viên gạch được đặt xuống, từng đường xi măng được căn chỉnh. Người thợ làm việc rất gọn gàng và chuyên nghiệp. Ali đứng cạnh quan sát. Có lẽ anh cũng muốn học hỏi thêm, bởi Ali vốn thích tự tay làm nhiều việc trong nhà. Nhưng có những hạng mục càng cần kinh nghiệm thì càng không thể làm vội. Một người thợ lành nghề có thể nhìn ra những lỗi nhỏ mà người bình thường khó nhận biết. Sau khi kiểm tra phần bể bơi, Ali nhờ người thợ xem giúp nhà vệ sinh và phòng tắm. Anh muốn biết vì sao nước thường đọng lại, vì sao nền nhà không thoát được. Người thợ bước vào trong. Ông quan sát tổng thể, nhìn phần nền, nhìn những đường gạch, rồi lấy dụng cụ chuyên dụng ra đo. Tia đèn từ dụng cụ chiếu lên nhiều góc nhà vệ sinh. Người thợ kiểm tra rất kỹ. Một lúc sau, ông nói, nền nhà vệ sinh phải phẳng và phải có độ dốc để thoát nước. Hiện tại phần này làm chưa đúng.
Giờ tôi sẽ cố sửa lại. Ali nghe vậy liền hỏi, anh có thể sửa nền nhà vệ sinh không? Người thợ đáp, được, tôi luôn sẵn lòng giúp. Câu trả lời ấy khiến Ali nhẹ nhõm phần nào. Bởi một căn phòng tắm nhỏ, nếu xây sai từ đầu, có thể gây bất tiện cho cả gia đình trong thời gian dài. Nước đọng lại không chỉ làm bẩn, mà còn khiến nền nhà dễ trơn trượt, dễ ẩm mốc và làm căn nhà càng nhanh xuống cấp. Người thợ nhờ Ali mang thêm một số gạch lại. Ông sẽ dùng để chỉnh lại các phần bị lệch, xử lý khu vực cần sửa và hoàn thiện lại phần trần trong nhà vệ sinh. Ali nhanh chóng đi lấy gạch. Dù trong lòng vẫn còn nặng nề vì chuyện với Parisa, anh vẫn cố tập trung vào công việc. Bởi anh hiểu rằng căn nhà này cần được sửa, không thể để mọi chuyện mãi dang dở. Cũng giống như cuộc sống của mình, dù có bao nhiêu mâu thuẫn, bao nhiêu lời nói làm đau lòng nhau, ngày mai vẫn phải đến. Công việc vẫn phải làm, những thứ hư hỏng vẫn phải sửa. Một thời gian sau, nền được chỉnh lại, độ dốc thoát nước cũng được xử lý. Những chỗ sai trước đó đã được căn lại cẩn thận hơn. Ali đứng nhìn căn phòng nhỏ. Có lẽ đối với người khác, đó chỉ là một phần sửa chữa bình thường. Nhưng với Ali, đó là thêm một việc đã được hoàn thành. Thêm một góc của căn nhà trở nên tốt hơn. Thêm một điều giúp cuộc sống của mọi người bớt bất tiện. Ali cũng cảm thấy nhẹ nhõm đi phần nào. Không phải vì mọi vấn đề trong cuộc sống đã được giải quyết, bởi giữa anh và Parisa vẫn còn nhiều điều chưa thể nói xong. Nhưng ít nhất, trong ngày hôm nay, Ali đã làm được một việc cụ thể. Đã sửa lại phần nhà vệ sinh, đã tiếp tục hoàn thiện bể bơi, đã cố gắng làm cho căn nhà này tốt hơn từng chút một. Có lẽ đôi khi, một người đàn ông không biết phải giải quyết hết mọi rối ren trong lòng như thế nào, nên anh chỉ biết cúi xuống làm việc, trộn xi măng, lát từng viên gạch, sửa một căn phòng, hoàn thiện một chiếc bể. Và hy vọng rằng, qua từng việc nhỏ như vậy, một ngày nào đó, căn nhà này sẽ không chỉ vững hơn, mà những người sống trong đó cũng có thể tìm được cách để bình yên hơn.